Nếu mái tôn của nhà bạn mà nó tiếp giáp với ba cạnh tường mà mình không có chống dột thì khi trời mưa nước mưa nó sẽ chảy hết vào những cái khe hở tiếp giáp giữa tôn và tường. Nếu những chỗ này mà chám xi măng sơ sài thì sau một thời gian nắng mưa thì lớp xi măng nó sẽ bị nứt ra, co ngót, bóc tách, và trời mưa nước mưa sẽ theo đúng những vết nứt này nó chảy vào bên trong. Để chống dột hiệu quả và bền bỉ thì người ta dùng một cái tấm tôn mỏng và uốn nó thành 4 cạnh như sau. Ở cạnh trên cùng là nó cao 2 cm. Nhiệm vụ của nó là tăng độ cứng cho tấm tôn và giữ cho tấm tôn không bị cong vênh. Và cạnh thứ hai này chiều cao của nó là 5 cm. Và cạnh thứ ba chiều dài của nó là 20 cm. Nhiệm vụ của nó là hứng nước và dẫn nước mưa chảy ra ngoài. Và cạnh này nó càng rộng thì càng an toàn để ngăn nước mưa bị gió thổi tạt ngược vào bên trong. Và cạnh thứ tư là cạnh này để ốp vào tôn nên chiều cao của nó phải cao hơn sống tôn một chút. Ở bước này người ta sẽ cắt cái cạnh dưới bằng đúng với bề ngang của cái tấm tôn đã ốp bên kia. Mục đích là để khi lắp đặt vào hai tấm tôn khớp sát với nhau, không bị chồng hay hở mép. Ở cạnh bên trên thì người ta trừ hao ra khoảng 3 cm và cắt xéo góc lên bên trên. Mục đích là để cho cái tấm tôn này nó phủ lên trên cái tấm tôn đã ốp ở mé bên kia. Sau đó cắt bỏ cạnh nhỏ ở bên trên và bẻ cạnh bên dưới vuông góc để ốp tấm tôn cho sát tường. Để cắt bề ngang của tấm tôn này một cách chính xác thì người ta làm dấu ở cái cạnh đứng bằng với cái cạnh của góc tường. Và ở chỗ này là cái điểm bẻ góc vuông để cái cạnh tôn nó ôm vào trong tường. Sau đó cắt cái gờ trên cùng bằng với cạnh tường. Ở cạnh bên dưới thì cắt ở bên ngoài sống tôn để nước mưa nó không có tràn vào bên trong và cắt thẳng lên phía trên. Đồng thời cắt bỏ cạnh đứng cách tường khoảng 3 cm và bẻ vuông góc để cho tấm tôn ôm sát vào tường. Sau khi cắt xong bề ngang của tấm tôn thì đặt tấm tôn vào sát chân tường và canh cho ngay ngắn. Rồi khoan các lỗ xuyên qua tấm tôn, sau đó đóng tắc kê và bắn vít cố định lại. Nếu không cắt cạnh tôn ở bên dưới thì tấm tôn nó sẽ bị kênh lên và tạo ra một khe hở. Khi trời mưa mà có gió thổi ngược thì nước mưa nó sẽ len vào khe hở này và chảy hết vào trong nhà. Phần cạnh dưới của tấm tôn là phải cắt các góc nó trùng với lại sóng tôn bên dưới. Không phải là để cho đẹp mà để tấm tôn ôm khít theo từng gợn sóng của máy. Sau đó bắn vít cố định tấm tôn lại. Khi lập tôn thì vít bắn tôn thì mọi người luôn luôn phải bắn ở bên trên cái sóng trên của cái tấm tôn. Và tuyệt đối không được bắn ở sóng dưới của tấm tôn. Nếu như bắn ở cái sóng tôn lõm ở bên dưới thì khi sử dụng một thời gian ron cao su ở trên con vít bắn tôn nó sẽ bị mục. Lúc này trời mưa nó sẽ thấm vào cái con vít này và chảy xuống nhà. Ở chỗ này do cái sóng tôn nó nằm sát tường nên tấm ốp này cái bề ngang nó phải ngắn lại. Nhưng bắt buộc là phải phủ hết sóng tôn này, nếu không thì nước nó sẽ chui vào khe hở này. Sau khi đặt vào sát tường thì đánh dấu cạnh trên và cạnh dưới bằng với cái tấm tôn kế bên. Ở cạnh bên dưới thì cắt thẳng lên tới phần cạnh đứng. Còn phần sát tường thì cắt ở cạnh trên để tách riêng phần mép gấp. Sau đó bẻ ngược phần phía dưới lên trên để lộ phần mặt phẳng bên trong. Và cuối cùng là cắt xéo từ dưới lên trên để tấm tôn chồng mí và vuông góc với tấm tôn kế bên, giúp tấm tôn ôm khít và bịt kín hoàn toàn khe hở. Sau khi chỉnh tấm tôn vào đúng vị trí thì tiến hành khoan và bắn vít cố định trực tiếp vào tường. Và các điểm khoan thì phải được chia đều để tấm tôn ép sát vào bề mặt, không bị cong vênh hay hở mép. Và cuối cùng là bắn vít để cố định hai tấm tôn lại với nhau để đảm bảo phần chồng mí không bị xê dịch. Sau đó bơm keo dọc theo cạnh tiếp giáp với tường và toàn bộ đường chồng mí. Lớp keo này sẽ bịt kín các khe hở còn lại, ngăn nước mưa thấm vào bên trong và tăng độ bền cho toàn bộ vị trí chống dột. Hy vọng với cách làm này nó sẽ giúp bạn xử lý dứt điểm tình trạng dồn nước ngay tại nhà.